dãy cỏ sạch sẽ ở đây rồi sẽ bón phân để cho cây khoai nó lên nó tốt, lấy củ đã. Lát nữa em cũng đi lấy cây bạc hà núi về đây trồng à? Vâng ạ. Tại em thấy bây giờ củ bạc hà núi cũng ngày càng khan hiếm, mà mọi người cũng đang có nhu cầu mua rất nhiều, nên em cũng sẽ nhổ cây con về để em trồng ở trong vườn của mình anh ạ. Như vậy rồi cũng tốt đấy. Vâng. Anh Sung ơi, thế hôm nay anh học sáng hay học chiều vậy? Anh vẫn đi học vào buổi chiều em ạ. Vậy ạ? Vậy lát nữa em đi lấy cây bạc hà núi về thì anh cứ ở nhà ôn bài đi, kẻo lại học không kịp với cả chương trình của sách ạ. Anh biết rồi em ạ. Lát nữa mình phải vơ sạch hết chỗ cỏ này rồi mình bón phân vào để cho khoai nó lên tốt em ạ. Vâng ạ. Không biết ai gọi mình thế nhỉ? Alo ạ? Vâng ạ. Vâng. Có chuyện gì vậy anh? Ai gọi cho anh vậy? Hôm qua lúc anh đi giao của bạc hà núi cho bạn của anh ấy, và anh cũng nói cho bạn anh biết rằng là hiện tại anh cũng không có việc làm, là bạn của anh cũng giới thiệu cho anh tới ở công ty xây dựng em ạ. Hôm nay thì công ty cũng đã gọi điện anh từ đó để phỏng vấn và làm việc luôn. Vậy hả anh? Vậy thì tốt quá rồi. Vẫn là công ty xây dựng cũ à anh? Không phải đâu em, ở một công ty khác. Vâng, vậy cũng được. Dù sao thì anh cũng đã quen với công việc đó rồi. Em nghĩ rằng cũng không khó khăn gì đối với anh đâu ạ. Anh cũng hy vọng rằng là mình sẽ trúng tuyển để làm việc ở tại đó em ạ. Vâng. Thế bây giờ anh có công việc mới để làm rồi, anh có còn định đi học tiếng Hàn để xuất khẩu lao động nữa không ạ? Anh không em ạ, như hôm trước thì anh cũng đã nói với em rồi. Nếu mà anh tìm được công việc ở gần đây thì anh sẽ ở nhà anh làm, chứ anh cũng không muốn đi xa đâu. Vâng, vậy thì cũng tốt quá rồi ạ. Và dưới này, anh cũng muốn bây giờ tới công ty sớm hơn một chút, để anh thử xem ở công việc ở đó như thế nào. Em ở nhà dọn dẹp nốt giúp anh nhé. Vâng, anh cứ để đó đi. Anh vào chuẩn bị và đến công ty đi ạ. May quá, anh Sùng cũng đã kiếm được việc làm ở đây rồi. Anh ấy cũng không phải đi xa để xuất khẩu lao động nữa.
Anh đi đây em ạ. Vâng. Anh xem này. Anh cứ cố gắng tới đó rồi họ phỏng vấn, anh cứ nói cho cẩn thận để họ sẽ tuyển anh vào trong công ty nhé. Anh cảm ơn lời động viên của em. Cố lên anh ạ. Thôi, có lẽ bây giờ mình cũng đi nhặt cỏ vườn, sau đó mình đi lấy cây bạc hà núi về để trồng.
Mình đã nói mãi với ông rồi mà ông ấy lại không nghe mình, cứ muốn vào trong chỗ nhà vợ chồng Sung. Vợ chồng nó đã vất vả rồi, vào đấy lại còn làm phiền vợ chồng nữa. Mình bảo ông đấy ông có nghe đâu, mà từ ngày về ở với các cháu nó có nói gì đâu, nó rất là vui vẻ, kể chuyện nọ chuyện kia rất vui, mà các cháu của nó cũng húm hít đến ông bà cứu tít cả, rõ vui vẻ mà ông vẫn có nghe đâu. Mình nói thì ông có nghe đâu, mà cháu mình á, nó đối xử với ông là rất tốt, mà tại sao ông lại vẫn có một cái ác cảm với lại cháu mình là sao? Bây giờ mình ở thị trấn thì rõ sướng, thoải mái, thoáng, mà ông lại cứ muốn vào trong trại chỗ Duyên để ông muốn làm nhà. Làm gì? Bây giờ tuổi thì cao rồi, làm để cho nó tốn kém ra. Ông đang ở đây rõ sướng chả muốn. Ông tư tưởng ông lại cứ nghĩ muốn vào trong chỗ trang trại để làm nhà làm cửa, vừa tốn kém tiền của mình mà lại còn gây vất vả cho vợ chồng nhà Sung. Bây giờ nó đã công ăn việc làm nó đã chưa có, khổ thế chứ lại. Nếu bảo ông không nghe mà ông quyết định để vào trang trại để làm nhà thì mình sẽ làm đơn ly hôn ông ạ. Không thể ở với ông nữa, mà tiền nong mình bán đất bán cát á là ông mất hết quyền dân chủ, không được một đồng nào nữa, ông sẽ xỏ ra trắng tay luôn. Ông không nghe, thế sướng không biết đừng sướng, lại cứ thích đừng khổ. Chuyến này thích khổ thì cho ông khổ luôn, không cho ông một cái gì, xem làm sao ông ở đâu ăn đâu, ông nương tựa vào đâu. Bảo ông này không nghe tức ghê. Thì ra bà làm đồng ở đây mà mình cũng đi tìm bà suốt. Mình đã nói với bà rồi là mình không muốn ở với cháu của bà. Mình đi như thế này liệu bà có gây khó dễ cho mình không nhỉ? Khi mình cũng phải gặp bà để mà mình nói chuyện, để xem bà như thế nào. Bà ơi, bà làm đây à? Thế ông lại muốn gì nữa đây? Tôi có chuyện muốn nói với bà đấy. Như hôm qua tôi đã nói chuyện với bà rồi. Thực sự tôi không muốn ở nhà cháu trai bà một tí nào nữa cả. Ông ạ, bây giờ tôi nói thật với ông này, ông chỉ nghĩ xấu về cháu tôi thôi, mà nó đối xử với ông rất là tốt, mà tại sao lại ông lại có cái cả nghĩ thế là ra nào nhỉ? Tôi cũng đã nói chuyện này với bà rồi, mà trực tiếp tôi cũng đã ngồi nói chuyện với cháu của bà. Thì qua cái lời nói và cử chỉ của cháu bà, tôi cũng đã đoán được là thật sự nói là cháu bà cũng không muốn để tôi ở đó đâu. Thế là theo ý ông á, là ông vẫn muốn vào trang trại cùng con Duyên để ông làm nhà trong đấy gì, để phiền hà vợ chồng nó gì. Tôi nói thật với ông, nếu làm trong đấy là tôi không có đồng nào để mà cho ông vào trong đấy làm nhà trong đấy đâu. Nếu ông quyết định đi thì tùy ông thôi nhé. Tôi ở đâu là quyền của tôi, còn bà không cần phải quan tâm tới tôi. Mà cái số tiền bà bán đất của tôi ấy, thì bây giờ bà phải đưa cho tôi. Bây giờ cái tiền bán đất á là tôi đưa cho cháu trai để cho nó vay cho con nó đi du học. Bây giờ nó không có trả đâu, nó có trả nó phải từ từ, cũng hơi lâu tí đấy ông ạ. Bà nói đâu là khi nào nó mới trả? Bà phải đòi nó mới trả chứ. Bây giờ cứ để thế thì biết bao giờ nó trả cho bà. Nó vay cho con nó đi du học, nay mai nó đi du học về nó sẽ trả, chứ nó không xin của ông. Ông muốn ở đâu thì ở, nhưng tôi cấm ông không được về chỗ con Duyên ở, mà bây giờ nó đang vất vả thì ông không được về đấy đâu nhé. Tôi ở đâu là quyền của tôi, bà không thể cấm được tôi. Thôi đấy, bà ở đây mà làm đi. Xong rồi bà muốn làm gì thì làm, tôi đi đây. Ông đứng lại, tôi cần có chuyện muốn nói với ông đây. Ông đứng lại đây. Ông đứng lại đấy. Tôi nói ông không nghe tôi à? Ông đứng lại đi.
Ông đứng lại. Tôi nói bảo ông mà ông cố tình ông đi à? Tôi bảo ông đi về với tôi cơ mà. Tôi cũng đã nói hết lời với bà rồi, mà tại sao bà không hiểu cho tôi? Nhưng mà tôi nói, ông muốn đi đâu thì ông. Tôi nghiêm cấm không được vào nhà con Duyên nhá. Nó đang vất vả như thế tôi đâu đi đâu ạ? là quyền của tôi. Ông muốn đi đâu thì đi. Thì tôi nghiêm cấm đó là ông không được đến nhà con Duyên đâu nhá. Đi đâu là việc của tôi, bà không cấm được tôi đâu. Sao là không cấm được ông? Sao vợ của bố lại nói bố như vậy nhỉ? Mình phải tới đó để can ngăn mới được. Tôi cũng đã nói với bà đừng có thấy tôi lành mà bà được đà bà lấn tới nhá. Tôi không có gì để lành, có gì tôi chỉ nói với ông như vậy thôi. Cô, tại sao cô lại to tiếng với bố cháu như vậy? Lại là cậu à? Thế tại sao cậu lại xuất hiện ở đây? Tôi với ông đang nói nhau mà cậu đến cậu du thôi. Nếu không phải việc này là phận sự đến cậu thì cậu đi luôn, tôi không khiến ngăn can thôi. Cháu thấy cô to tiếng hơn bố cháu nên cháu chạy sang đây để can ngăn thôi. Tôi ghét nhất những cái người nhiều chuyện như cậu mà xen vào việc của người khác thì tốt nhất là cậu đi. Thôi Đồng ạ, đây cũng không phải là việc của con, thì cứ để bố giải quyết, con không phải tham gia vào đâu. Không được đâu bố ạ. Con thấy bà ấy nói chuyện với bố như vậy, con cũng không hài lòng đâu ạ. Thực ra là nhà tôi vậy cần cậu phải hài lòng à? Cậu đi. Bố ạ, con cũng nghe qua chuyện của bố rồi. Bố hãy đi theo con và chuyện tới ở cùng con ạ. Thôi Đồng ạ, việc này thì cũng không phải việc của con, thì tốt nhất là con cũng đừng nên tham gia vào con ạ. Không được đâu bố ạ. Con không để bà ấy nói bố một cách vô lý như vậy đâu ạ. Tôi nói như vậy mà cậu không hiểu à? Tốt nhất là cậu đi. Còn ông nữa, không đi đâu hết. Ở đây với tôi. Cháu không đi đâu. Cháu không thể cho cô nói chuyện với bố cháu như vậy. Tôi nói thì có liên quan gì đến cậu đâu. Cậu bớt nhiều chuyện đi. Cậu đi chỗ khác đi. Thôi Đồng ạ, bà ấy đã nói như vậy rồi thì con đi. Con ở đây thì cũng lại gây nhiều chuyện rắc rối. Vâng, để con sẽ đợi bố ở phía trên kia. Đấy, ông thấy không? Con trai của ông đấy, nói chuyện với tôi thế có được không? Cái này cũng là chỉ cho bà thôi. Không hiểu sao bà ấy lại đối xử với bố mình như vậy mà bố mình cũng để yên cho bà ấy nhỉ. Bà muốn nói gì thì nói, nhưng đến bây giờ là tôi không ở nhà cháu bà nữa đâu. Thế ông bây giờ ông định đi đâu? Đi đâu là quyền của tôi, bà không có quyền hỏi. Ông muốn đi đâu thì đi. Nhưng mà tôi nghiêm cấm không được đến nhà cái Duyên. Tôi đi, tôi không ở đấy. Bây giờ ông ấy không biết là đi đâu. Nếu mà ông ấy mà vào trong chỗ con Duyên thì càng là cái gây khó khăn cho vợ chồng nhà con Duyên. Nếu mà ông ấy vào trong chỗ con Duyên ở thì mình cũng không để cho ông ấy xong đâu. Nhưng thôi, mình đi ra làm đồng tí cả mà lắng. Bố ơi, bà ấy cũng đã nói như vậy rồi. Bố sẽ tính sao? Bây giờ thì bố cũng sẽ tới nhà Duyên để bố ở, chứ bố cũng không đi cùng con đâu. Nhưng con nghe bà ấy nói nếu bố tới nhà Duyên ở thì bà ấy cũng sẽ không để yên cho bố đâu à. Nhưng bây giờ bà cũng đang giận bố thì bà ấy nói như vậy thôi. Hay là bố chuyển tới ở cùng với con đi à? Không được đâu con ạ. Mà từ hôm đó tới giờ thì con đã tới gặp cảnh sát chưa? Con cũng đi gạt rồi. Họ cũng chỉ phải hành chính con thôi à. Từ khi mà con gặp cảnh sát tới giờ, con cũng nhận ra những việc làm sai trái của con. Bây giờ con muốn chuộc lỗi thì con phải làm thế nào vậy bố? Bây giờ bố cũng chỉ mong rằng là con sống cho nó thật tốt, và cũng làm thì đừng làm những điều gì mà nó trái với lương tâm của mình, và cũng tìm những công việc để cho nó ổn định mình làm. Cũng chỉ vì con mà phải khiến cho anh Sung mất việc, nên con rất là có lỗi trong chuyện này bố ạ. Tốt nhất là bây giờ con đã nhận ra việc sai trái của con rồi thì con trực tiếp gặp anh Sung, con xin lỗi anh Sung. Vâng ạ. Thế bây giờ con đang đi đâu đây? Hay là con tiếp tục công việc mà con tới chợ để mà xin tiền của mọi người ở đó? Đúng rồi bố ạ. Con cũng chưa có công việc ổn định
nên con vẫn tiếp tục làm công việc đó. Bố cũng đã khuyên con rất nhiều rồi. Tốt nhất là con đi tìm đến một công việc nó phù hợp với sức khỏe của mình và sức lao động của mình. Nó cũng phù hợp với tuổi của mình nữa. Chứ việc này nó không phù hợp với con đâu. Mà con cứ tiếp tục việc này thì bố cũng rất buồn với con ạ. Vâng, con sẽ đi tìm một công việc mới ổn định để con làm bố ạ. Con không làm công việc này nữa. Nếu con nói như vậy thì bố cũng vui đấy. Mà bây giờ thì con có đã chỗ ở chưa? Con cũng tìm được một chỗ ở rồi bố ạ. Vậy à? Vâng. Thì thôi bây giờ bố cũng đi về chỗ nhà Duyên đây. Còn con cũng đi về nhà con đi. Vâng, nếu bố đi về nhà Duyên thì con cũng đi cùng được ạ. Để con đi cùng bố ạ. Vậy à? Ở đây bố con cùng đi. Vâng. Mình cũng trồng được luống bí này, cũng đẹp quá. Thế giá mà ông đừng đi, ông ở nhà để mà trồng trọt rau cỏ với mình để lấy rau ăn thì đẹp quá. Mà ông lại cho. Hay là ông ấy lại có người phụ nữ khác ở bên ngoài nhỉ? Mà ông lại không ở với mình. Nếu mà ông ấy mà có người phụ nữ ở bên ngoài thì cái số tiền ấy, mình không thể giao cho ông ấy được. Mà thôi, bây giờ cũng muộn rồi. Mình cũng về để nghỉ ngơi, để nấu nướng để ăn thôi. Mình thấy ở đây cũng có rất nhiều cây bạc hà non mà. Những cây như thế này, củ nó cũng đã có sẵn rồi. Mình về trồng chỉ cần cây sống lại thì cũng sẵn tạo củ thôi.
cũng có rất nhiều cây bạc hà non. Mình sẽ nhổ thật nhiều để mình mang về vườn của mình trồng. Mình chăm sóc được thì củ cũng sẽ to hơn. Nhưng những cây cứ mọc ở đường như thế này nó cũng không thể phát triển được củ. Sao khu này họ trồng nhiều chuối thế nhỉ? Mà ở đây cũng có bồ chuối cũng rất là đẹp. Có khi hôm nào mình sẽ sắp xếp thời gian rồi mình cùng Duyên tới đây để thu hoạch chuối mới được. Nhìn những hàng chuối đẹp quá. Để mình xem xung quanh đây có buồng chuối nào sắp thu hoạch được chưa nhỉ? Mình cũng ngắm ở đây cũng có 2 buồng rồi, nhưng mà không biết người ta có bán không. Nhìn hàng chuối đẹp quá. Ở đây cũng có một buồng nữa này. Có khi là mình cũng phải bảo Duyên tới đây thu hoạch mới được. Nhiều chuối quá. Nhìn ở đây cũng nhiều buồng chuối thật đấy. Nhưng mà thôi, bây giờ mình cứ tới công ty mới để nhận việc đã. Dù sao hôm nay mình cũng đi sớm một chút. Ồ, ai chưa vậy nhỉ? Sao bố lại đi cùng Long vậy nhỉ? Hay là bố vẫn đang giấu vợ chồng mình với Long nhỉ? Để mình theo dõi bố và Long xem sao. Thế nhà con có ở gần nhà Duyên không mà lại đi cùng đường với bố? Nhà con cũng không gần đâu bố ạ, nhưng mà cũng cùng đường đi ạ. Thế là phải đi qua chỗ nhà Duyên à? Vâng ạ. Bây giờ mà trên đường về mà gần tới nhà Duyên, không may mà Duyên mà Sung mà nhìn thấy bố đi cùng với con ấy, thì Duyên và Sung lại hiểu lầm bố đấy con ạ. Bố cứ yên tâm đi ạ. Khi nào cần về đến nhà Duyên thì con cũng sẽ đi đường của con, sẽ không có ai nhìn thấy đâu ạ. Nếu như thế thì cũng được. Bố ơi, bố có khát nước không ạ? Con có nước ở trong gùi này, bố lấy ra mà uống đi ạ. Đây. Con có khát không? Uống đi. Thôi bố uống đi ạ, con uống chưa khát ạ. Thì ra bố và Long vẫn còn rất thân thiết với nhau. Vậy mà bố nói với vợ chồng mình rằng bố không còn liên quan gì đến cậu ta nữa. Chuyện này về mình phải nói cho Duyên biết mới được. Nhưng mà mình về nói chuyện này cho Duyên biết, liệu cô ấy có tin mình không vậy? Mình có điện thoại ở đây, mình sẽ quay video làm bằng chứng. Nóng này, bây giờ trời nó cũng nắng rồi, bố con mình nghỉ ngơi rồi cũng uống nước rồi, thì bây giờ bố con mình cũng đi được cả nắng. Mà bố thấy ở đây họ cũng trồng rất là nhiều chuối và nông sản, thì hôm nào con tới đây một thu hoạch đi con. Vâng ạ, đi thôi bố. Bố con mình đi. Thôi bây giờ mình phải tới công ty làm việc đã. Rồi chuyện này về mình sẽ nói cho Duyên biết.
Mình thấy ở chỗ này cũng nhiều cây con quá, nhưng mà toàn cây non thôi. Long. Dạ. Thế con không về nhà con đi mà con cứ đi theo bố này. Con cũng mạnh nói chuyện với bố quá nên con cũng quên rồi ạ. Vậy thì thôi, bây giờ bố cũng về nhà Duyên đây, con nữa mà đi làm việc của con đi. Vâng, vậy con chào bố ạ. Con đi. Ước gì bố về ở cùng với mình. Nếu mà bố đến nhà anh Sung ở cùng với họ, nếu vợ của ông bố ấy biết, chắc chắn cũng sẽ không để yên cho bố đâu. Cũng may là hai bố con đi về đây, trên đường lại không gặp được Duyên. Duyên đang làm gì vậy? Bố, Thế con đi thu hoạch của bà Hà đây à? con đi lấy cây con về để con trồng ở vườn ạ. Vậy à? Vâng. Bố ơi, bố vẫn mang đồ tới nhà con ở ạ? Thế việc bố tới đây mẹ con có biết và đồng ý không ạ? Tháng nay thì bố với mẹ cũng to tiếng với nhau. Mẹ con cũng cản trở không muốn cho bố tới đây ở với con đâu. Vậy ạ? Tại sao mẹ con lại không muốn bố tới đây bố nhỉ? Mẹ con cũng nói với bố là bây giờ các con cũng đang lúc khó khăn, mà bố tới ở với các con ấy thì lại thêm khó khăn cho các con. Mà thật ra thì bố cũng không muốn ở cùng với nhà cháu của bà ấy đâu. Sao vậy bố? Bố ở đó bố lại cảm thấy không thoải mái ạ? Đúng rồi đấy con ạ. Bố ở đó thì cũng cháu trai của bà ấy, cũng không thấy thoải mái và cũng có tỏ vẻ là không muốn để cho bố ở đó đâu. Vậy cũng khó quá bố nhỉ. Mẹ con thì lại muốn bố ở đó, trong khi cháu trai của mẹ lại không muốn bố ở nhà của anh ấy. Như vậy thôi, bố cứ tới nhà con ở đi. Sau này mẹ tới đây thì con cũng sẽ nói chuyện và giải thích cho mẹ hiểu ạ. Nếu như mẹ con có tới đây tìm bố thì con cũng nói rằng là bố không ở đây. Cũng vì là giữa mẹ con và cháu trai của mẹ con ấy, bố mà ở đó thì cũng lại gây khó chịu cho cháu trai của mẹ con, cho nên là bố cũng không muốn. Vâng, con thấy bố vào hoàn cảnh đó cũng thật là khó xử ạ. Nhưng thôi, bố cứ ở đây với vợ chồng con đi. Nếu mẹ con tìm tới, con cũng sẽ nói giúp bố ạ. Nhưng chuyện này con nghĩ rằng chúng ta cũng phải nói cho anh Sung biết bố ạ. Lỡ anh Sung lại gặp mẹ trên đường mà mẹ hỏi thì anh Sung lại nói rằng bố ở đây thì tất cả mọi chuyện mẹ cũng sẽ biết hết ạ. Bây giờ bố tới đây ở với các con ấy,
thì cũng được. Thế nhưng việc mà các con làm nhà cho bố thì cũng tạm dừng lại đã con ạ. Sao vậy bố? Bởi vì là nếu như mà làm nhà cho bố thì mẹ con tới đây thì mẹ con sẽ biết thì không ra thế nào cả. Vâng. Hôm nay Sung đã đi học tiếng Hàn chưa con? Anh Sung cũng đã đi học tiếng Hàn được 2 buổi rồi bố ạ. Nhưng anh ấy học vào buổi chiều. Còn sáng nay anh ấy cũng tới công ty mới để phỏng vấn bố ạ. Thế Sung lại đi đến cả công ty để phỏng vấn rồi. Vâng, cũng may là hôm qua con cũng đi tìm cổ bạc Hà Núi để giao cho bạn của anh ấy. Anh ấy cũng có tâm sự với bạn anh ấy rằng anh ấy không có việc, nên bạn của anh ấy cũng đã giới thiệu cho anh ấy làm một công việc ở trong công ty xây dựng đấy ạ. Vậy thì tốt con ạ. Bây giờ Sung đã tìm được việc mới rồi thì Sung liệu có đi xuất cảnh lao động nữa không ạ? Hôm nay anh ấy cũng mới đi phỏng vấn thôi bố ạ. Nếu như trúng tuyển thì anh ấy cũng sẽ không đi xuất khẩu lao động nữa. Anh ấy sẽ làm việc ở trong nước bố ạ. Vậy thì tốt con ạ. Vâng. Bây giờ con đã đi lấy cây bạc hà núi để về trồng thì con lấy nữa không? Con lấy ngân này thôi đã bố ạ. Bây giờ con cũng phải mang chỗ bạc Hà Núi này mang về để trồng, khéo cây lại héo mất ạ. Tưởng là vẫn chưa đủ thì bố lấy cùng với con. Tôi không cần đâu. Bố cứ đợi con một lát để con dồn chỗ bạc Hà Núi này rồi chúng ta cùng về ạ. Lần này bố về đây ở cùng với vợ chồng con. Nếu như anh không biết, anh ấy cũng sẽ rất vui và bất ngờ đấy bố ạ. Nhưng có mỗi là mẹ con không vui đâu. Không sao đâu ạ. Rồi con cũng sẽ giải thích cho mẹ hiểu thôi ạ. Nếu có hết không? Chắc là không hết đâu bố ạ. Không còn để bố ôm bớt. Thế chưa? Thôi thế thôi bố ạ. Còn đâu để con cầm tay bớt không? Bố sang trong đây để con cầm. Được chưa bố? Thôi đi về đi. Vâng ạ.